Rồi, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh IT Share Channel hay là Phương Nguyễn, kênh Phương Nguyễn, kênh chuyên làm chia sẻ những cái kinh nghiệm quản trị hệ thống mạng trong vừa và nhỏ. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái clip nhỏ này hướng dẫn các bạn cách fix lỗi một cái công cụ để móc vô quản trị hệ thống cái con firewall ASA SDM. Đây này các bạn, đó. Có nghĩa là cái mô tả lỗi là cái ứng dụng cái ứng dụng này là Cisco ASDM, là cái ứng dụng để móc vô quản lý con tường lửa của Cisco, nhưng mà không may admin đã cài máy lại á, đảm bảo là cài Java rồi đầy đủ. Các bạn cũ của mình nó chạy ok nhưng mà tự nhiên bữa nay cài lại nó báo lỗi, thì hôm nay admin sẽ hướng dẫn cho các bạn cách xử lý cái lỗi này. Đây không phải là lỗi mà nó thiếu cái Java, mà do cái phiên bản á, publisher, có nghĩa là cái phần mềm này nó chưa được cái tin tưởng ở trên cái phần của Windows mới á. Thì Cisco nó chỉ với mình cái cách để fix cái lỗi này như sau, cũng đơn giản đó các bạn. Đây, để fix lỗi á, các bạn làm như sau. Các bạn chọn vào property nó, các bạn nhìn thấy nè, đó, target này các bạn thấy không, C Windows Service, có nghĩa là nó thay đổi cái đường dẫn cũ á. Cái đường dẫn cũ nó là để chạy cái này, một cái WinScript rồi nó trên cái Java lên rồi nó chạy thôi, nhưng mà đây nó chỉ qua cái service LCA nè, nó sai nè các bạn thấy không. Rồi để xử lý cái này á, các bạn thay đổi cái đường dẫn này nè thành cái C Windows, đó, C là bằng 2 strip, đó là ok. Rồi mình sẽ xử lý là xong. Rồi để đây nào, đây là mình có làm cái file hướng dẫn đó nè, do update các bạn mới là nó sẽ làm ở trong cái Windows Service Sync nè, này là làm ở .NET này các bạn. Đó. Thì bây giờ chúng ta thay đổi bằng cái đường dẫn này, ta copy đường dẫn này lại, cái WinScript á, nó chạy một cái WinScript chạy Java. Rồi chúng ta sẽ chọn đây nè, WinScript đây nè bạn. Rồi chúng ta sau khi chúng ta chọn xong nè, chúng ta chọn apply. Rồi ok, rồi chúng ta để bạn coi lại đường dẫn nha. Rồi chúng ta search lại lại đây, chúng ta chọn more, đó, đây nè, đó. Rồi ở đây chúng ta sẽ thay đổi đây nữa, đó, nhớ thay đổi đây nha các bạn. Rồi script, rồi chúng ta apply luôn, tức là chúng ta phải chọn hai cái. Đây là một cái đường dẫn để chúng ta tạo menu, để không khi mình ta ra đến đây nó tạt lại đường dẫn cũ. Rồi sau khi thay đổi xong chúng ta sẽ click lại, đó, như vậy thì đã chạy được nha các bạn. Rồi mẹo đơn giản nhỏ thôi, hôm nay clip ngắn gọn thôi, thì admin hướng dẫn xong cho các bạn cách xử lý một cái ứng dụng mà Cisco ASDM, tức là Cisco ASA Device Manager, Secure Device Manager, để quản lý cái tường lửa của hệ thống Cisco ASA. Phương Nguyễn đang làm con này nhưng cài lại nó bị lỗi các bạn, để chia sẻ và tìm cho các bạn cái cách xử lý nhanh gọn lẹ ha. Clip hôm nay ngắn gọn thôi, làm mẹo nhỏ cho các bạn thôi. Rồi xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong những cái clip mẹo nhỏ, mẹo vặt sau. Rồi bye bye.